Theo thông tin từ tư vấn bán hàng đại lý, Hongqi HS5 lô đầu tiên được nhập khẩu về Việt Nam, đều dưới dạng chạy thử và đã ra biển số. Xe được bán lại cho khách hàng với giá 959 triệu, đã bao gồm chi phí sang tên. Những chiếc xe này đều thuộc bản flagship cao cấp nhất. Người bán cũng cho biết rằng số lượng xe HS5 lô đầu nhập về rất hạn chế. Xe chỉ có 3 tùy chọn màu là trắng, đen và vàng cát. Hongki HS5 lô đầu được nhập về với số lượng hạn chế và bán ra thị trường dưới dạng xe đã qua sử dụng. Với giá bán 959 triệu, lại không phải xe mới, Hongki HS5 có thể xếp cùng phân khúc Hyundai Santa Fe. Kích thước mẫu SUV Trung Quốc cũng khá tương đồng đối thủ Hàn Quốc với trục cơ sở 2870mm chiều dài 4.760mm và rộng 1.907mm. Phiên bản Hongki HS5 cao cấp nhất có mặt tại Việt Nam, không phải bán mới nhất đang bán tại quê nhà Trung Quốc. Xe được trang bị hệ thống đèn chiếu sáng LED tự động bật trên tắt và có tính năng pha thông minh. Bộ mâm 20 in đi kèm lốp 255 trên 45 giờ 20. Dù có kích thước so sánh với Santa Fe nhưng HS5 chỉ có 5 chỗ ngồi. Ghế lái chỉnh điện 12 hướng. Ghế phụ chỉnh điện 8 hướng cả hai ghế trước đều có sưởi thông gió. Vật liệu nội thất đáng chú ý có Zanapa và Alcantara. Nhiều trang bị cao cấp có trên HS5 bản đang bán ở Việt Nam, như màn hình hoàn toàn sau vô lăng, màn hình trung tâm 12.3 in có hỗ trợ Apple CarPlay, kính lấy hắt, điều hòa tự động hai vùng có lọc không khí, vô lăng tích hợp sưởi, âm thanh 12 loa Bose, phanh độ điện tử có tự động giữ và cửa sổ trời toàn cảnh. Động cơ bản HS5 này là máy 2 lít, công suất gần 224 mã lực men xoắn 340 Nm kết hợp hộp số 6 cấp và dẫn động cầu trước. Trên mẫu SUV Trung Quốc này có khá nhiều tính năng công nghệ an toàn hiện đại như cảnh báo điểm mù, cảnh báo va chạm trước, cảnh báo lệch làn đường, kết hợp với camera 360 độ và cảm biến va chạm trước sau. Xe có thể tự động lùi vào điểm đỗ. Một số trang bị an toàn khác còn có cảm biến áp suất lốp, hỗ trợ xuống dốc, lên dốc. So sánh về trang bị và giá bán. HS5 bản cao cấp sẽ phù hợp cạnh tranh với Hyundai Santa Fe bản tiêu chuẩn hoặc một số xe hạng C như Mazda CX5, Hyundai Tucson bản cao cấp.